chào các bạn nhỏ. Chúng mình cùng học tiếng Anh chủ đề hoạt động nhé. Hoạt động ăn. Eat. Eat. Uống. Drink. Drink. Cười. Laugh. Laugh. Khóc. Cry. Cry. Chạy. Run. Run. Đọc. Read. Read. Hát. Sing. Sing. Nói chuyện. Talk. Talk. Đứng. Stand. Stand. Ngồi. Sit. Sit. Ngửi. Smell. Smell. Hôn. Kiss. Kiss. Ngủ. Sleep. Sleep. Nấu ăn. Cook. Cook. Ngáp. Yawn. Yawn. Bơi. Swim. Swim. Nhảy. Jump. Jump. Hắt xì. Sneeze. Sneeze. Bê. Vác. Carry. Carry. Chơi. Play. Play. Xô. Đẩy. Push. Push. Cú đá. Kick. Kick. Xem. Quan sát. See. See. Nháy mắt. Blink. Blink. Cầm. Nắm. Hold. Hold. Đấm. Punch. Punch. Vỗ tay. Clap. Clap. Viết. Write. Write. Chải. Brush. Brush. Quét. Sweep. Sweep. Đi bộ. Walk. Walk. La hét. Shout. Shout. Cảm ơn các bạn nhỏ đã xem video. Hãy ấn đăng ký kênh Oh Vui Kids để ủng hộ mình nhé.